Bỗng nhiên, tôi muốn bàn về ngành công nghiệp bán dẫn. Những thương hiệu này có lẽ là một cái hố khổng lồ mà năm nay tôi tự đào cho mình. Ban đầu chỉ định đơn giản sắp xếp lại hiện trạng thương hiệu trong ngành bán dẫn, nhưng càng thu thập tài liệu thì càng nhiều, nên tôi quyết định nói luôn về lịch sử phát triển ngành bán dẫn trong những năm qua. Ngành bán dẫn bắt đầu từ khi nào? Tại sao Mỹ có thể tùy ý áp đặt lệnh trừng phạt lên nước khác? Ngành công nghiệp bán dẫn của Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan đã phát triển như thế nào? Hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn luận kỹ về những vấn đề này. Chúng ta đều biết ngành công nghiệp điện tử đã trải qua 4 thời đại. Một, thời đại ống chân không. Hai, thời đại bằng bán dẫn. Ba, mạch tích hợp. 4, mạch tích hợp quy mô siêu lớn. Theo dòng thời gian, năm 1906, chiếc ống chân không đầu tiên ra đời, đánh dấu sự khởi đầu của ngành công nghiệp điện tử. Năm 1943, phòng thí nghiệm Bell của Mỹ phát minh ra diode chỉnh lưu tiếp xúc điểm silicon đầu tiên, chính thức đưa nhân loại bước vào thời đại ống chân không. Ngày 14 tháng 2 năm 1946, chiếc máy tính điện tử đầu tiên ra đời, bao gồm 17.468 ống chân không, nặng 27 tấn, giờ nhìn lại có vẻ vô dụng, nhưng lúc đó, không còn cách nào khác để đạt được khả năng tính toán cần thiết, tốc độ tính toán của nó nhanh hơn 1.000 lần so với các máy điện cơ cùng thời. Sau đó, con người dần nhận ra rằng ống chân không không chỉ nặng, đắt mà còn dễ hỏng, và từ đó bắt đầu tìm kiếm giải pháp thay thế. Vẫn là phòng thí nghiệm Bell của Mỹ, vào năm 1947, họ đã sử dụng vật liệu bán dẫn để phát minh ra vòng bán dẫn điểm tiếp xúc đầu tiên. Các bạn có thể thấy nó nhỏ gọn hơn rất nhiều so với ống chân không. Sau đó, vào năm 1958, kỹ sư Gak Kinbi, khi vừa mới gia nhập Texas Instruments, đã tận dụng các vật liệu phế liệu xung quanh để chế tạo ra mạch tích hợp đầu tiên trên thế giới. Nhờ phát minh này, ông đã giành được giải Nobel. Tuy nhiên, giải pháp của ông khi đó không được phổ biến. Vấn đề này chúng ta sẽ bàn sau. Thực ra, dù là ống chân không, bóng bán dẫn hay mạch tích hợp, mục tiêu cuối cùng của chúng đều giống nhau, hướng phát triển mà mọi người có thể thấy rõ là ngày càng nhỏ gọn hơn, ổn định và đáng tin cậy hơn, dễ dàng sản xuất hàng loạt hơn. Vậy những công nghệ bán dẫn mà chúng ta có hiện nay, ban đầu là ai phát minh ra? Chúng ta phải nhắc đến Học viện Quân sự Hoàng phố của ngành bán dẫn, Fairchild Semiconductor. Vào năm 1955, người phát minh ra bóng bán dẫn, William Shockley, rời phòng thí nghiệm Bell và quay về quê để thành lập phòng thí nghiệm Shockley Semiconductor Laboratory. Điều này đã thu hút không ít thanh niên tài năng. Trong số đó, nổi bật nhất là 8 cá nhân, mà tên tuổi của họ quá dài, tôi sẽ không liệt kê ở đây. Ban đầu, những người này đến vì ngưỡng mộ tài năng của Shockley, nhưng sau đó, họ phát hiện ra rằng ông này có vấn đề về tính cách, hoàn toàn không thể hợp tác được. Hơn nữa, ông ta không hề hiểu về kỹ thuật. Nhóm 8 người này ban đầu định bàn với nhà đầu tư, để Shockley làm cố vấn thôi, không can thiệp vào công việc, nhưng nhà đầu tư không đồng ý, cho rằng họ chỉ là mấy tay mơ, còn Shockley là người đã đạt giải Nobel. Kết quả là hai bên bất hòa, và 8 người này quyết định đồng loạt nghỉ việc. Sự kiện này được gọi là cuộc nổi loạn của 8 người phản bội. Sau khi rời đi, nhóm 8 người này bắt đầu tìm kiếm cơ hội mới. Họ nghĩ rằng cả 8 người đều có chung chí hướng, không thể tách ra, cần tìm một công ty để tiếp tục làm việc cùng nhau. Lúc này, họ gặp Arthur Jock, một chuyên gia đầu tư mạo hiểm. Arthur Jock khi thấy tình hình này đã khuyên họ, đi làm thuê thì có gì hay ho, các anh 8 người không bằng tự mở công ty riêng, tự làm chủ, muốn nghiên cứu gì thì nghiên cứu, không ai can thiệp. 8 người này ngẫm nghĩ, đúng là mở công ty riêng sẽ tốt hơn, việc gì phải làm thuê, nhưng vấn đề là họ không có vốn khởi nghiệp. Đây chính là lĩnh vực mà Arthur Jock am hiểu. Ông bắt đầu đi khắp nơi tìm kiếm các nhà đầu tư, quảng bá tầm quan trọng của ngành bán dẫn, nhưng dù rất nỗ lực, ông vẫn gặp không ít lần bị từ chối thẳng thừng. Sau đó, nhóm này tìm đến gia đình Fairchild, một nhà đầu tư tiềm năng. Người này tỏ ra hứng thú và quyết định đầu tư 1,5 triệu đô la Mỹ. Cả 8 người mỗi người đóng góp 500 đô la Mỹ cổ phần, và công ty mới được đặt tên là Fairchild Semiconductor, công ty bán dẫn Fairchild. Phải nói rằng, tài năng thì đúng là tài năng. Công ty được thành lập vào năm 1958 và chỉ sau một năm đã thu về hơn 500.000 đô la Mỹ. Đến năm tiếp theo, Fairchild lại giành được các đơn đặt hàng từ Bộ Quốc phòng Mỹ, giúp công ty kiếm được rất nhiều tiền. Về mặt công nghệ, Fairchild có hai phát minh quan trọng, một công nghệ mặt phẳng, đây là một phương pháp sản xuất mạch điện bán dẫn, quá trình này chính là nguyên mẫu của quy trình chế tạo chip hiện nay. Hai, mạch tích hợp, đây là phát minh của Robert Noyce, mặc dù ra đời chậm hơn 4 tháng so với phát minh của các Kinbi, tuy nhiên, nguyên lý của nó lại khác và quan trọng hơn, giải pháp của Noyce phù hợp để thương mại hóa hơn. Khi đó, bóng bán dẫn của Fairchild ngày càng được thu nhỏ, nhưng để hoạt động bình thường thì cần kết nối thêm điện trở và tụ điện. Trong giai đoạn đầu, các mối hàn này đều do con người thực hiện, dẫn đến nhiều vấn đề như ngắn mạch hoặc hàn kém chất lượng. Sau đó, Noyce nảy ra ý tưởng sử dụng công nghệ mặt phẳng để tích hợp trực tiếp điện trở và tụ điện lên trên chip, sau đó dùng dây dẫn để kết nối. Tuy nhiên, quá trình này cũng đối mặt với nhiều thách thức kỹ thuật. Cuối cùng, họ đã thành công trong việc sản xuất hàng loạt, nâng cao chất lượng sản phẩm. Việc công ty kiếm được nhiều tiền là điều tốt,
nhưng điều này cũng dẫn đến rắc rối. Mặc dù công nghệ là của 8 nhà sáng lập, nhưng tiền vốn lại đến từ gia đình Phê Chao. Vì vậy, họ đã áp dụng các chiến lược tài chính và quyền sở hữu cổ phần để dạy cho 8 người sáng lập một bài học. Kết quả cuối cùng là 8 người mỗi người một nơi, công ty tan rã. Tại sao ngay từ đầu tôi lại gọi Phê Chao là Học viện Quân sự Hoàng phố của thung lũng Silicon? Hãy nhìn xem, trước và sau khi Phê Chao tàn rã, những nhân viên rời khỏi đây đã sáng lập ra hàng loạt công ty lớn tại thung lũng Silicon. Robert Norsey và Gordon Mu thành lập Intel. Jay Sender, giám đốc bán hàng của Phê Chao, dẫn theo một vài nhân viên để thành lập AMD. Tính đến năm 2013, đã có tới 92 công ty được hình thành trực tiếp hoặc gián tiếp từ Phê Chao. Hầu như toàn bộ các công ty bán dẫn tại thung lũng Silicon đều có nguồn gốc từ đây. Có thể nói, trong giai đoạn đầu phát triển của ngành bán dẫn, tất cả đều được sinh ra và lớn mạnh trên đất Mỹ. Tuy nhiên, đến cuối những năm 1970, ngành công nghiệp bán dẫn bắt đầu có sự chuyển dịch và thời đại của Nhật Bản bắt đầu. Ngành công nghiệp bán dẫn từng lưu truyền một câu nói vui thế này, người Mỹ chịu trách nhiệm đổi mới, kiếm những khoản tiền đầu tiên, người Nhật tiếp bước, tận dụng cơ hội để phát triển và nâng cấp ngành công nghiệp, kiếm được đặt tiền thứ hai tiếp theo, người châu Âu bừng tỉnh, bắt đầu tranh giành thị phần với người Nhật, cuối cùng, người Hàn Quốc lao vào, cạnh tranh khốc liệt, khiến mọi người chỉ còn húp chút nước súp. Mặc dù là câu chuyện vui, nhưng thực tế sự phát triển của ngành bán dẫn đúng là diễn ra như vậy. Sau khi Nhật Bản đầu hàng trong Thế chiến II, với tư cách là quốc gia bại trận, họ phải bồi thường rất nhiều cho các nước khác. Sau đó, cuộc khủng hoảng dầu mỏ lại xảy ra, khiến người Nhật nhận ra sự mong manh của nền kinh tế khi phụ thuộc vào tài nguyên từ nước ngoài. Nói thẳng ra, họ cần một ngành công nghiệp tự lực, vững mạnh và có thể xuất khẩu để kiếm ngoại tệ. Khi đó, họ nhắm đến ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ, một ngành gần như có khả năng biến đá thành vàng. Vì vậy, chính phủ Nhật đã khởi động kế hoạch phát triển mạch tích hợp quy mô siêu lớn. Nói đơn giản, chính phủ Nhật phụ trách hỗ trợ nghiên cứu cơ bản, còn các doanh nghiệp đảm nhiệm việc cạnh tranh trên thị trường. Sau Thế chiến II, Nhật Bản trở thành đồng minh phụ thuộc vào Mỹ, một đàn em nhỏ bé. Khi Nhật muốn phát triển ngành bán dẫn, Mỹ không hề ngăn cản mà cho phép họ tự do phát triển. Kết quả, Nhật Bản, với lợi thế lao động giá rẻ, nhanh chóng trở thành nhà sản xuất bóng bán dẫn lớn nhất thế giới trong giai đoạn đầu. Khi thời đại bóng bán dẫn kết thúc và mạch tích hợp trở thành xu hướng chính, Nhật Bản nhanh chóng chuyển đổi theo chính sách phát triển không thay đổi của họ. Sau đó, Nhật Bản tập trung toàn lực phát triển máy quang khắc. Khi đó, Mỹ có GCA là hãng dẫn đầu trong lĩnh vực này, nhưng không lâu sau, Nikon của Nhật đã vượt qua GCA, thậm chí còn có sự tham gia của Canon. Người Nhật rất thông minh, vừa vượt qua Mỹ về mặt kỹ thuật, vừa áp dụng chiến lược giảm giá để chiếm lĩnh thị phần của Mỹ. Hay nói về chip nhớ, vào thời điểm đó, Nhật Bản dựa vào lợi thế lao động giá rẻ và chuỗi cung ứng hoàn thiện, tuyên bố rằng giá chip nhớ của họ sẽ luôn rẻ hơn 10% so với các công ty Mỹ. Bạn thử nghĩ xem, ai có thể chống lại điều này? Kết quả là, trong giai đoạn đỉnh cao, Nhật Bản vượt qua Mỹ, đạt 80% thị phần toàn cầu và giữ vị trí số 1 trong ngành chip nhớ. Có thể nói, vào đầu những năm 1980, Nhật Bản không chỉ vượt Mỹ trong lĩnh vực máy quang khắc, mà còn đánh bại các công ty Mỹ trên các mặt trận khác như bộ nhớ và các loại chip khác. Khi đó, các công ty lớn của Mỹ như Texas Instruments và Fairchild không chịu nổi áp lực, còn AMD gần như chỉ tự bảo vệ mình là may mắn lắm rồi. Thậm chí, Intel, dưới sức ép từ Nhật Bản, đã phải rút khỏi thị trường bộ nhớ, sa thải hơn 2.000 nhân viên, gây tổn thất nghiêm trọng. Tất nhiên, với tính cách của người Mỹ, họ không thể ngồi yên nhìn Nhật Bản làm mưa làm gió. Khi không thắng nổi trên thương trường, họ liền sử dụng sức mạnh chính trị và kinh tế để đánh Nhật Bản. Kết quả là hai hiệp định quan trọng ra đời. Một hiệp định Plaza, hiệu lực sau 3 tháng, đồng yên Nhật nhanh chóng tăng giá 20% so với đô la Mỹ. Chưa đầy 3 năm, đồng yên tăng giá gần 100%. Ai cũng hiểu, Nhật Bản sản xuất chip với số lượng lớn để xuất khẩu. Trước đây, bán được 100 đô la Mỹ thì sau khi tăng giá 20%, chỉ còn 80 đô la Mỹ. Khi đồng yên tăng giá gấp đôi, Nhật Bản khó có thể tiếp tục xuất khẩu nữa. Hay hiệp định bán dẫn Mỹ-Nhật năm 1986, Mỹ áp dụng mức thuế trừng phạt 100% lên chip Nhật Bản. Nhật Bản phải giảm thuế nhập khẩu đối với sản phẩm bán dẫn của Mỹ, đồng thời mở cửa thị trường cho các công ty Mỹ. 20% thị trường bán dẫn của Nhật phải dành cho các sản phẩm của Mỹ. Mỹ đã sử dụng chiến thuật không biết xấu hổ. Với loạt đòn này đã khiến ngành công nghiệp bán dẫn của Nhật gục ngã trong chớp mắt. Quan điểm của Mỹ rất rõ ràng, Nhật Bản có thể đi theo tôi, nhưng không được vượt mặt tôi. Nếu dám vượt, tôi sẽ đánh cho sụp đổ. Thế mà đến giờ, Nhật Bản vẫn phụ thuộc và đi theo Mỹ. Quả thực là thiếu khí phách. Khi Nhật Bản và Mỹ đầu đá, châu Âu cũng bắt đầu phát triển ngành công nghiệp bán dẫn. Một số tên tuổi lớn như Philips, Siemens, Telefunken đã tham gia vào lĩnh vực vi điện tử. Tuy thành tích của châu Âu không nổi bật như Nhật Bản, nhưng Philips đóng vai trò rất quan trọng trong lĩnh vực máy quang khắc. Philips không phải vì công nghệ quá xuất sắc, mà do họ đã hợp tác với ASM để thành lập công ty ASML, hiện nay là gã khổng lồ trong lĩnh vực máy quang khắc. Phần về ASML, bạn có thể xem chi tiết 3 tập đầy đủ trên kênh. Tiếp theo, hãy nói về Samsung và sự trỗi dậy của Hàn Quốc. Hàn Quốc và Nhật Bản có hoàn cảnh khá tương đồng. Khi chứng kiến ngành bán dẫn của Nhật Bản phát triển mạnh mẽ, Hàn Quốc ban đầu có phần chậm chân, nhưng sau khi thấy Mỹ đập tan ngành công nghiệp bán dẫn của Nhật, Hàn Quốc đã nhanh chóng nắm bắt cơ hội vươn lên.
Đến khoảng thập niên năm 1990, Hàn Quốc bắt đầu thực hiện chiến lược phát triển ngành bán dẫn. Tuy nhiên, khác với Nhật Bản, Hàn Quốc không đi theo mô hình chính phủ hỗ trợ nghiên cứu và doanh nghiệp tự cạnh tranh, thay vào đó, họ áp dụng chiến lược rót tiền mạnh mẽ với các bước đi cụ thể. Một, mua nhân tài để lấy công nghệ, không có công nghệ, không sao, chỉ cần mua nhân tài, Hàn Quốc chi tiền mời các chuyên gia từ Nhật Bản, nơi đang đối mặt với làn sóng phá sản trong ngành bán dẫn. Phần lớn những nhân tài này đã chuyển sang làm việc tại Hàn Quốc. Không chỉ vậy, Hàn Quốc còn trả lương gấp 4 đến 5 lần để chiêu mộ các chuyên gia từ Mỹ, dẫn đến dòng chảy nhân tài ồ ạt sang Hàn Quốc. Hàn Quốc mạnh tay đầu tư vào mở rộng các dây chuyền sản xuất bán dẫn. Như mọi người đều biết, nền kinh tế luôn có tính chu kỳ, bao gồm giai đoạn phồn thịnh và suy thoái. Nguyên nhân thì có nhiều, nhưng hầu hết các doanh nghiệp đều áp dụng cách đối phó như sau. Trong giai đoạn phồn thịnh, đẩy mạnh phát triển, mở rộng sản xuất, tăng cường nghiên cứu và doanh thu. Trong giai đoạn suy thoái hoặc khủng hoảng tài chính, cắt giảm chi phí, tăng hiệu quả, giảm chi tiêu, cố gắng duy trì qua giai đoạn khó khăn. Tuy nhiên, Samsung lại không đi theo quy tắc thông thường này, đặc biệt trong các cuộc khủng hoảng tài chính như năm 1997 và năm 2008, khi các công ty lớn khác chịu thiệt hại nặng nề vì doanh số giảm, Samsung đã chơi một nước cờ táo bạo, đầu tư ngược chu kỳ. Samsung áp dụng chiến lược, càng khủng hoảng, càng mở rộng sản xuất, theo logic thông thường, sản lượng càng lớn thì chi phí sản xuất sẽ càng thấp. Samsung đã tận dụng điều này để tiến hành chiến tranh giá cả ngay trong thời kỳ khủng hoảng tài chính, khiến nhiều đối thủ cạnh tranh bị loại khỏi thị trường. Tuy nhiên, việc bán phá giá của Samsung cũng thu hút các cuộc điều tra chống độc quyền, nhưng với sức ảnh hưởng và nguồn lực của mình, Samsung chỉ bị phạt tiền, một khoản phí bảo vệ, còn thị phần đã giành được thì vẫn giữ vững. Khác với Nhật Bản, Samsung hiểu rằng chỉ cần không chạm vào giới hạn đỏ của Mỹ, thì Hàn Quốc vẫn có thể phát triển mạnh. Dù sử dụng chiến lược bán phá giá, Samsung đã nhanh chóng vươn lên và củng cố vị thế của mình trên thị trường toàn cầu. Cùng lúc đó, TSMC cũng bắt đầu phát triển mạnh mẽ. Sự trỗi dậy của TSMC không phải ngẫu nhiên, mà là một phần trong chiến lược của Mỹ. Sau khi đánh bại Nhật Bản, Mỹ không muốn lặp lại tình trạng một quốc gia thống trị duy nhất trong ngành bán dẫn. Vì vậy, họ đã hỗ trợ Hàn Quốc và Đài Loan phát triển ngành bán dẫn để cân bằng. Được rồi, video hôm nay chúng ta tạm dừng tại đây nhé. Nếu bạn thấy series này hãy đừng quên một like, một subscribe để ủng hộ kênh nhé.